Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ show cho anh em về một vài những cái thay đổi mới ở bản cập nhật 7.0 vừa qua và những cái cảm nhận của mình về cái hệ thống mới liên quan đến cái kỹ năng học tập huấn luyện viên này, bởi vì mình thấy nó khá là hay ho. Ok. Rồi, trước tiên thì nói về cái điều thay đổi mà có lẽ ít người để ý. Đấy là thay đổi lớn nhất đến từ cái kỹ năng của anh chàng thần chết mỉm cười này. Cái kỹ năng thần chết mỉm cười này mình thấy rằng là trước đây anh ta có vẻ như đang bị phế, đang bị không đánh giá đúng mức so với một cái sĩ quan ở trong quầy rượu. Và nhiều boss đã thể hiện cái quan điểm đó với mình. Thì hiện nay là Dev đã thay đổi lại, đã buff lại cái anh chàng này. Là anh chàng này nó sẽ được buff cái skill chiến thuật lên. Ngày xưa thì nó chỉ có phần buff đam thôi, bây giờ thì nó còn có thêm cái hệ số này là 1000. Tức là cái quả bom đầu tiên mà ném xuống kẻ địch nó sẽ có cái hệ số sát thương là 1000. Đó, thì cái này nó là một cái buff nhẹ mà mình cũng chưa rõ là cái này nó sẽ có ảnh hưởng gì hay không. Nhưng mà như thế này đấy cho thấy là một cái động thái mà nhà phát hành muốn là cái con tướng quầy rượu này nó phải cực kỳ mạnh hơn so với những cái sĩ quan khác. Đó, thì đây là một trong số những cái thay đổi mà có lẽ ít người để ý đến cái bộ kỹ năng này, thì các bạn cũng có thể cân nhắc nhé. Rồi, cái thứ hai là về hệ thống học kỹ năng tướng. Thì mình đã có rất nhiều video clip về cái phần xem trước của cái bản 7.0 này trước đây rồi. Thì bây giờ khi mà nó ra chính thức và nhiều anh em bắt đầu tiếp cận đến cái kỹ năng học kỹ năng này, thì có thể là nhiều người sẽ bị rối và nhiều người sẽ không biết là lựa chọn như thế nào để có thể chơi cho nó hợp lý. Rồi, thế thì ở đây chúng ta sẽ có những cái lối build cơ bản là gì? Chúng ta sẽ có 4 cái nhánh cơ bản là nhánh tấn công, nhánh phòng thủ, nhánh cân bằng và nhánh đặc biệt. Thì anh em chỉ cần lưu ý cho mình là cái nhánh đặc biệt này thì chỉ được triển khai cho sĩ quan ở vị trí thủ lĩnh thì mới có tác dụng. Tức là con nào đặt ở hàng đầu thì chúng ta mới học được cái kỹ năng đặc biệt này, còn không là thôi. Được chưa? Đó, thế thì chúng ta sẽ chỉ còn có 3 cái là tấn công, phòng thủ và cân bằng. Vậy là chúng ta cũng sẽ có những cái trường phái như thế này. Trường phái đấy là full tấn công, tức là chúng ta sẽ chơi các sĩ quan về tấn công, sau đó triển khai toàn bộ các kỹ năng tấn công. Đấy là full tấn công. Cái trường phái thứ hai là full phòng thủ, tức là chúng ta chơi các sĩ quan về phòng thủ, ví dụ như là nữ bá tước gai và chiến binh thiết giáp, sau đó học các bộ kỹ năng chuyên về phòng thủ. Đấy, cái lối chơi nó build như vậy. Và cái lối chơi thứ ba là cân bằng. Cân bằng có nghĩa rằng là gì? Chúng ta chơi sĩ quan chuyên về tấn công nhưng học các kỹ năng chuyên về phòng thủ. Đó, và ngược lại là những sĩ quan chuyên về phòng thủ thì lại cho học các kỹ năng tấn công. Ví dụ ở đây là một ví dụ thôi nhé, còn sau này thì có thể những cái bài test là sĩ quan nào tối ưu đối với cái bộ combo nào thì lại phải cần đợi thêm các cái bài test sau và những cái video clip sau. Ok, ở đây mình chỉ mong muốn là phá băng cái phần nhận thức cho anh em chúng ta dễ tiếp cận. Ví dụ như thế này, đây là cái cô làng nữ bá tước gai. Nữ bá tước gai này là một cô làng mà chuyên về phòng thủ, tức là các cái kỹ năng của cô là có những kỹ năng chuyên phòng thủ. Đây, giảm sát thương kỹ năng sĩ quan và tăng độ bền. Thế thì mình cũng có thể học cái kỹ năng tăng độ bền của Spanner để cho nó lên thành 70% độ bền. Tức là gì? Kỹ năng phòng thủ, sĩ quan phòng thủ học các kỹ năng phòng thủ, được chưa? Ngoài ra thì cái kỹ năng thứ hai anh em cũng có thể học cái kỹ năng dạng cân bằng. Đấy, cũng có chuyên về độ bền. Đấy, học cái kỹ năng này của cân bằng của Từ Xa. Đó, là chúng ta thêm 15% độ bền nữa. Như vậy là tổng lượng độ bền riêng cái sĩ quan này thôi là chúng ta đã có là gì? 40 cộng với 30 là 70, cộng với 15% này nữa là 85% độ bền. Đấy, sau đó chúng ta lại triển khai với chiến binh thiết giáp. Chiến binh thiết giáp mình cũng lại cho học về phòng thủ. Đấy, thì như thế gọi là cái lối build gọi là chuyên phòng thủ nhá. Còn cái lối build thứ hai như mình vừa nhắc ở đầu tiên ấy, là lối build chuyên về tấn công. Tức là mình sẽ chọn những sĩ quan chuyên tấn công, ví dụ như sĩ quan mới này chẳng hạn. Đấy, anh chàng này là một trong số những anh chàng có khả năng tấn công cao.
được chưa? Đấy, hoặc là những sĩ quan tấn công hạng đi, như là nữ thần chiến tranh chẳng hạn nhá. Đấy, như nữ thần chiến tranh hoặc là cỗ máy tác chiến, đây là những sĩ quan có khả năng tấn công thì mình lại cho học những kỹ năng tấn công. Đấy, chủ yếu thiên về tấn công là chính thôi. Đấy, và giảm kháng của đối phương đi để mình tăng cái phần sát thương, được chưa? Đấy, thì đấy là cái lối build thứ hai. Cái lối build thứ ba là lai căng, tức là gì? Sĩ quan tấn công thì học các kỹ năng phòng thủ và sĩ quan phòng thủ thì học các kỹ năng tấn công. Đấy là dạng cân bằng. Vậy là mình có 3 cái lối build như vậy, là tùy thuộc vào anh em thôi, anh em thích lối build nào thì anh em chơi. Còn hiện tại thì nó mới ra cái bản cập nhật này và mình cũng chưa có điều kiện để test các kỹ năng thực chiến nó sẽ như thế nào, nhưng mà đọc cái bộ kỹ năng thì chúng ta có thể thấy được một cái sự kết hợp. Ok, còn anh em muốn biết được xem là kỹ năng nào đi với sĩ quan nào và lắp cho đơn vị nào thì nó sẽ hợp lý thì có lẽ là phải hẹn anh em ở trong các video clip sau. Còn trong video clip này thì mình sẽ diễn giải về cái định hướng tương lai nó sẽ là lối chơi như vậy. Ok, rồi cái điểm thứ hai là gì? Đối với những anh em nông dân, những anh em cày chay mà chúng ta không có nhiều tượng vàng thì chúng ta chỉ cần đầu tư vào 2 con sĩ quan duy nhất cho nó lên max skill. Sau đó các sĩ quan sau này thì chúng ta sẽ chỉ cần học những cái kỹ năng mà mình cần thôi. Tôi lấy ví dụ là cái sĩ quan Golden Eagle này chẳng hạn, là tôi chỉ học cái skill này thôi và đưa cái skill này cho sĩ quan khác để nó học lên, và tôi muốn lấy cái dam boost lên đến 20% này. Còn lại thì mình không có điều kiện thì mình cứ để một thôi. Ok, đấy là cái cách tư duy nhá. Thì anh em mới chơi, mà anh em cày chay mà đến 180 ngày mà chúng ta chưa có nhiều tướng thì có thể chọn lựa theo cái cách hướng dẫn xây dựng này để chúng ta có thể thực thi. Ok, rồi có clip của mình xin phép được tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các bài build liên quan đến phối hợp kỹ năng sĩ quan cũng như là cách vận dụng tác chiến thực tế nó như thế nào. Rồi còn bây giờ xin chào, goodbye.